Mời quý vị cùng dành một tràng pháo tay để đón chào cặp vợ chồng thứ hai. Rồi, chào hai em. Mời em giới thiệu về mình. Dạ, em tên là Nguyễn Phạm Kim Trung, là giáo viên dạy cấp 2 ở Phú Giáo, Bình Dương. Còn em? Dạ, giới thiệu là tên là Dương Vương, năm nay 24 tuổi, cũng là giáo viên tiếng Anh ở Phú Giáo luôn. Tức là hai bạn này là coi như các bạn sáng nay là từ Bình Dương lên. Dạ, từ Bình Dương lên là dạ. Quý hóa quả cho một tràng pháo tay nào. Ôi, thay mặt chương trình đó, cảm ơn hai vợ chồng em rất là nhiều. Hy vọng là trong cái buổi tiếp xúc này á, chúng ta sẽ có một cái buổi trò chuyện rất là thú vị và rút ra nhiều những cái kinh nghiệm cho các cặp vợ chồng son khác. Thuận à, hình như là các cặp vợ chồng ở xa lên đây á thì ekip của mình là lo chỗ ăn chỗ ở cho các bạn đúng không? Có đầy đủ hết thưa quý vị. Các cặp vợ chồng từ phương xa khi mà đến tham dự chương trình Vợ Chồng Son thì chương trình sẽ hỗ trợ cho quý vị làm nơi ăn, chốn ở đó. Rồi bây giờ hai em giới thiệu cho tụi anh biết. Chắc là hai em là đi dạy chung trường và gặp nhau và yêu nhau đúng không? Dạ không, vợ ở đầu xóm, em ở cuối xóm. Biết nhau nhà có đạo á thì cũng đi học giáo lý chung, đi lễ chung. Rồi sau đó thì học lớp 1 chung với nhau nữa. Và cũng biết nhau từ đó cho tới học đại học thì cũng học chung trường. Có một cái bài cũng học chung luôn. Trong văn chương ta gọi là thanh mai trúc mã. Dạ đúng rồi. Rồi sao? Ai để ý ai trước? Dạ, hồi đó thì cũng con nít thôi, thấy con vợ thì cứ tròn tròn cũng mỉm, cũng dễ thương lắm. Hồi mấy anh họ thì thấy vợ dễ thương nó thôi mày ghẹ mày thích nó đi. Cái là mấy anh cũng chỉ cho cái lớp mấy? Của lớp 1 luôn á. Lúc đó bạn này có thích bạn này không hay là dạ không? Ghét lắm. Trời, ghét căm thù luôn đó. Căm thù luôn, căm thù luôn. Căm thù bạn này luôn. Bạn này căm thù bạn Tại này. vì bạn này hay nghịch bậy đó. Nghịch bậy là sao? Hồi năm lớp 1 á thì mẹ chở đi về bằng xe đạp á. Lúc đó là em mang một cái đầm, xong rồi có cái nơ ở đằng sau á, bạn này mới là đuổi theo. Đi cái nơ đó là em rớt luôn xuống đất. Trời ơi, bạn thích người ta mà bạn làm những hành động mà nó bạo lực dữ vậy bạn? Nhiều lần lắm rồi, thêm một lần nữa là đang đi trong sân trường là úp nguyên cái sọt rác lên đầu em. Rơi để Chơi bạo lực mà còn chơi bẩn. Nói chung là cái mối tình của các bạn rất là thú vị ha. Đến khi nào thì em mới theo đuổi mà cua cô này một cách nghiêm túc? Chung là từ năm lớp 8 á, là đã biết thư rồi. Biết trong lá thư đó là mình chắc chắn mình sẽ cua được bạn. Vậy đó hả? Nói vậy đó. Rồi còn hung á thì bạn nào hung bạn nào trước? Hùng thì tới hè năm lớp 11 lận. Mấy đứa anh em á thì đi tập thể dục buổi sáng năm mấy thì đi trong con hẻm. Cái anh chạy ở sau chạy lại cái nắm đầu gọi lại Hùng cái chạy nó tiêu. Em diễn tả là anh không hình dung được đó. Thôi vậy diễn tả với nè, đang chạy qua. Dạ. Nhưng mà nè, khi mà ở cái độ tuổi đó tụi em yêu nhau vậy thì gia đình có biết không? Viết thư là hai gia đình đã biết rồi. Hồi nhỏ là hay nghịch dại cho nên là ba mẹ không có thích. Là cấm. Với lại lúc đó cũng đang còn nhỏ nữa. Rồi bên gia đình em thì sao? Cũng nói học không là học mà thương gì. Rồi sau khi tụi em học đại học thì cái tình yêu là như thế nào? Thì cứ mướn nhà trọ thì hai phòng đối diện nhau. Từ đó hàng xóm gì đó thì cứ qua lại nấu cơm rồi ăn chung, rồi ai bệnh tật thì kia thì qua giúp, thì từ đó tình cảm nó mới lớn dần lên. Yêu bao lâu thì mới cưới nhau? Dạ 10 năm. Chắc chắn là trong cái giai đoạn mà đám cưới thì chắc không có gì khó khăn đối với các em đúng không? Cái đó vợ kể vậy. Chung kể chung. Là cái thời gian mà còn nửa năm nữa là đám cưới á. Cái lần đó là ảnh tới nhà em chơi, cái vô tình là mình bật điện thoại của ảnh lên, bật mạng lên thì tin nhắn của cái cô đó đến mà gọi anh này là ông xã. Trời ơi rồi. Thì lúc đầu anh cũng hùng hổ lắm, như kiểu là anh đây là vô tội, không có Đúng chuyện rồi, gì hết. đúng rồi mà. Nói chung là em không biết nói gì luôn. Quyết định là em đòi chia tay với anh này. Em không Rồi em làm cái gì để níu lại? Cái bà xã giận lên, bà xã khóc quá trời luôn thì cứ năn nỉ rồi hủy Facebook của bạn kia rồi xóa xuống, nói chung là không còn một cái dấu tích gì của bạn đó rồi hết trơn á. Kể từ đó về cho đến khi đám cưới luôn là không bao giờ là ảnh không còn cái thói đó nữa đúng không? Dạ là hiền luôn rồi đó. Làm gì có hiền không. Đó, Anh thích nói chuyện với hiền con gái. không? Nói chung là bạn này có cái tật là ga lăng với gái, thích chát chít với con gái. Thì đâu có chuyện gì để chat với con trai. Con trai đâu có chuyện được, con trai rồi. tại vì em không có nhậu, mình mấy lần mình không nhậu nó không có gọi được, nó không gọi thấy nữa. thương quá. Thì đó thì cứ thông tin với con gái thôi à. Thành ra là cái này nó ngang theo Biện em thì hộ đó. anh nghĩ là Biện nếu hộ mà này, không ai đi biện chơi hộ. với con trai á, không có nhậu được thì thôi nên với con gái. Nó dễ Bạn hơn. này nguy dễ hiểm hơn. lắm. Con gái chuyện nhỏ Rất nhẹ là mình nguy thấy thương hiểm. hơn nữa. Thôi giờ coi như cái chuyện đó là coi như dĩ nhiên phải qua hết rồi tất cả thì hai đứa mới thành vợ thành chồng được đúng không? Dạ. Vậy thì bây giờ anh hỏi nè, sau khi mà cưới nhau về ông này ông có lòi ra mấy cái tính xấu không? Những bê bối hơn lúc mình quen. Bê bối hả? Dạ, lúc mà hồi mới quen á thì ủi đồ á là
vẩy vẩy nước lên ủi thiệt thẳng, với là cái ly quần nó thẳng còn hơn là con gái ủi nữa. Thì em nói sao mà cái anh này kỹ biết mốt về ở nổi không. Vậy mà tới khi mà lấy về rồi, ôi trời ơi. Bảo là sao bây giờ anh lấy vợ rồi anh bê bối anh khác quá anh ấy. Chứ anh gọn gàng sạch sẽ quá rồi gái nó nhìn em lại Cái rõ ràng, cái đó rõ ràng luôn. Ra đường mà mình chạy trước mình đẹp quá rồi mất công gái nó dò mình bậm gan nữa. Đúng rồi. Thôi cứ bình thường thôi được rồi. Đẹp trai quá mà. Đó rồi bê bối rồi còn gì nữa nè. Lén vợ đi coi phim kêu là anh đi đăng ký thi tiếng Anh xong rồi vậy cái là rủ cái cô đồng nghiệp đi coi phim luôn. Trong khi vợ ở nhà không rủ đi. Wow. Ủa thì ta xuống thành phố ta đi đăng ký gì hai thì thư ký ở trung tâm nói chuyện với mình thì đi đăng ký về sớm không nói về liền thì thôi. Mà đi cô đi, đó bữa đó đi đi làm mà. đi làm đâu ta xin nghỉ rồi. Cô đó đi làm anh kêu người ta xin nghỉ đi coi phim với anh mà. Rồi Rõ ràng là vậy mà. Thì rồi thì đăng ký xong nghỉ cứ có làm gì đâu. Trời ơi. Anh nghĩ là chồng em thuộc tiếp người đàn ông coi như là dễ bị sa ngã. dễ sa Ga ngã lăng, phải không? Cho nên là cũng ga lăng nữa đúng không? Có ga lăng không? Ga lăng quá mức quy định luôn. Quá mức là sao? Có một lần đó là chở em đi bằng xe máy á, thì đang đi cái tự nhiên gặp cái cô kia xe bị chết máy gì đó, thắng xe lại cái két gì cái xong cái lao xuống giúp người ta luôn, còn Quá vợ tốt. kệ. Rồi Vậy cô á. đó đẹp không? Dạ không, À cô đó không cũng đẹp bình hả? thường à. Cô đó bình thường Tại hả? tính ảnh là vậy. À nếu vậy Hay giúp tính người tốt. thôi, thấy Vậy là ai tính bị gì là em tốt. giúp à. Ai hết xăng ngoài đường là em dừng là em đẩy xe Đúng đi rồi, à. giúp nhưng nó mà chở giúp về mà giùm không với dòng tao ai. Không, không tính vậy thì tốt. Chỉ có cái vụ đi coi phim á thì hơi có cái gì cấn chút thôi ha. Còn ngoài Còn ra cái thì vụ đó sao? là được. Không đi coi phim mà chứ đâu có gì đâu, đi coi phim thôi. Ngoài ra thì ở nhà có gia trưởng có ăn hiếp vợ không? Nó ngược lại á Dạ anh. cũng có. Thôi ngược lại cho Không, anh kể đó. cũng có gia trưởng anh đừng cãi. Rồi giờ em sao Dương Vương? Mà xã thấy hiền vậy á, nhưng thực chất không có hiền lắm. Có một lần là nhớ nhất luôn á là em với lại em ruột của vợ em á là cũng học ở giới luôn, là hai anh em chơi chung. Cái là bữa lần đó chọc tức vợ, cái em cũng hay chọc vợ khóc, chọc tiếp cho khóc thêm vậy đó, cầm ghế cầm đồ quăng thẳng xuống dưới, hai anh em chạy ra ngoài cửa luôn, giọt luôn. Ở đó luôn. Ghế đó ghế mũ hay ghế cây vậy? Ghế mà ghế nhựa đó, ghế nhựa mình cái đậu mình là phan đùng xuống vậy, bao nhiêu cái thùng laptop này kia là quăng sặc xuống quăng hết vậy đó. Trời em hiền dữ vậy đó. Dạ hiền lắm anh, nói chung em thấy vợ em hiền dữ lắm luôn. Dạ. Đến nỗi hai anh em này chạy vô toilet đóng cửa lại luôn. Khi nào mà hết động tĩnh thì mở ra cái chạy dù ra khỏi cửa nhà đi luôn, Thoát hai em đi thân luôn luôn đó. đó, Tao thoát thân luôn. Tới đó. giờ còn không? Không có bạo lực nữa nhưng tối về là biết. Dặn Dạ. dạ. Dạ vậy không à. Thương quá à. Ủa Trung mỗi lần em khóc lên em dữ dằn lắm á Trung. Mà sao anh nói là anh Không, lợi bình cái em thường đánh anh là sao? em khóc thì em không có nói gì hết. Nhưng mà nếu mà anh cứ nói thêm vô, khi mà em tức thì em mới vậy thôi. Thì khóc thì Nhưng mà mình anh nói thì lại tức lên quýnh thêm thôi, im luôn. Anh có cái Ai tật làm gì đó làm. là mới vừa nói 1-2 câu bắt đầu trợn mắt lên, xong rồi nạt nộ em, nên là em mới tức thôi. Ủa Nhưng chờ cái tật là vô- hay nạt em Dạ. lắm. Em làm giáo viên mà em dạy môn quân sự hay sao vậy? Là không, chỉ có Em em dạy bắn môn với gì? vợ thôi à. Em dạy Dạ môn môn gì? tiếng Anh. Dạ. Trợn mắt với vợ nhưng mà ngọt ngào với lại con gái. Còn em trong trường em dạy môn Dạ gì? môn ngữ văn. Lãng mạn lắm phải không cưng? Dạ đúng rồi. Mà gặp Vợ bạn em có này lãng hụt mạn hẫng không? rồi. Dạ không biết lãng mạn không? Có sao không? Có nữa, có gì kể ra luôn đi. Bây giờ muốn lãng mạn cũng đâu có được đâu, anh này anh khô quá như gạch ngói vậy đó. Quen nhau bao nhiêu năm mà có đúng một lần tặng hoa cho em thôi. Đó là lần Một nào? lần duy nhất là Đó năm là lần lớp nào? 10. Và cho đến bây giờ luôn vẫn chưa tặng em một bó hoa Dạ nào? đúng rồi đó. Tại sao em không tặng tiếp nữa? Không phải mình suy nghĩ tặng hoa về thấy để rồi cầm hửi thơm rồi em phải bữa sau cái nó khô cái quăng bỏ là cái tình cảm để trộn cái hành qua quăng tình cảm mình sọt rác. Cái thôi dẫn mua áo quần gì hay mua quà tặng đi, nó thật hơn. Nhưng mà chị hỏi này, em có biết là vợ em thích hoa không? Chắc cũng biết đó, nhưng mà Biết thích hoa sau gì không? sau lúc đại học thì vợ không thích hoa nữa. Phải không? Chứ thấy ai bán hoa nói thôi không mua đâu, tốn lắm, Giả đi bộ ăn nói đi. vậy có ảnh sao thôi á. Em Mà anh không không biết có cái mua. bài mà của Phương Thảo Ngọc Lễ hả? Con gái nói có là không. Cũng thiệt lòng ấy, cũng thiệt tình lắm, nghe không là không à. Trời ơi, nhưng mà bây giờ bữa nay Thật em thà có quá đặt, đáng. em có hiểu được là vợ em rất là thích hoa không? Dạ hiểu rồi. Em nếu như bây giờ cho em một điều ước, em ước gì? Có khi nào em ước trời giá như bây giờ chồng mình tặng mình một bó hoa, em ước thử. Có. Có ước gì đó. Thì ước đi, thì ước đi. Anh nghĩ chút nữa ước đi. Bây giờ mình nói Giờ chuyện ước chia biết sẻ không tại có vì rồi. đúng rồi. Đó, tới tội nghiệp không? Nói giờ ước biết không có rồi kìa. Giờ ước không có đâu. Cái Thiệt. xíu mục hiện lên mà. Rồi. Để nghe. Ngày cho em bó hoa. Thôi mà, để cho người Ôi, ta vậy. tự. Đâu em. Không, em thích hoa tươi, không thích hoa này. Vô đây tao chỉ cho. Vô đây nè. Vô đây, nghe. Rồi, em nhắm mắt lại đi. Em tặng em. Đúng rồi.
Trước tiên thì Quốc Thuận muốn nói là đây là bó hoa không phải là của chương trình chuẩn bị trước bó hoa này để cho Dương Vương, mà đây đó là một bó hoa của chính Vương. Từ lúc quen nhau đến giờ tặng một bó hoa thôi, thì vợ cũng nói nhiều lần như vậy, thì cũng thấm ra là thôi nhân dịp chương trình này thì chồng cũng mua một bó hoa tặng cho vợ. Sau đây thì sao? Không phải là 2 lần mà sẽ là nhiều lần nữa. Đúng rồi. Vợ nói điều gì với chồng đi. Nói chung là hôm nay em rất là bất ngờ với cái bó hoa này. Thì cũng cảm ơn chồng và mong là từ giờ cho đến suốt đời sẽ có nhiều bó hoa giống vậy. Giờ lãng mạn quá. Làm gì nói đi kìa chồng. Trời ơi. Để bày tỏ tình cảm của chồng với vợ thì chồng sẽ tặng hoa. Hôn người ta mà không hôn lại hết trơn á. Đó, thấy chưa chồng á, giận á. Cái này là gài kèo. Hy vọng rằng cái nụ hôn này nó không chỉ xảy ra, không diễn ra ở trên sân khấu này, mà nó sẽ còn tiếp diễn hàng ngày của Trung và Vương. Và thay mặt chương trình, chúng tôi xin chúc cho cặp vợ chồng của bạn sẽ mãi mãi yêu thương nhau bền bỉ như hôm nay. Rồi, cảm ơn tụi em. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một bộ mỹ phẩm gồm các loại mặt nạ dành cho cả nam lẫn nữ của Justco. Trị giá của bộ sản phẩm này đó là 3 triệu. Và món quà thứ hai đó chính là một voucher mua hàng đến từ nhãn hiệu thời trang mặt nhà Panthan trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ ba đó chính là 6 hộp viên uống sáng hồng nhất trị giá 1.500.000 đồng. Và món quà thứ tư đó là món quà hết sức hấp dẫn, một miếng cước chui nồi kèm theo cặp vé xem kịch của tại sân khấu Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn quay lưng lại và nghe kỹ câu hỏi nha. Vợ của bạn thích ăn loại trái cây nào nhất? Rồi, Phi quay qua để coi Trung thích ăn món gì. Em mở ra rồi chất quớt. Ở bên này 1, 2, 3 măng cụt xoài. Rồi chất quớt. Hai người chồng bước qua đây. Rồi hai bạn nắm tay nhau đi. Quên bánh đồ xì đi, bánh đồ xì. 1, 2, 3. Rồi xong. Rồi mời hai em chọn đi 4 thùng này. Màu gì? Cái màu vàng. Màu vàng. Rồi ông này quyết định hết. Bên đây màu gì? Màu gì? Cho anh chọn á. Em màu đỏ. Màu đỏ cho nó gần. Rồi tôi màu xanh đi. Rồi chị màu hường đi. Rồi Thuận và chị Vân sẽ mở lên trước nha. 1, 2, 3. Và bây giờ xem hai cặp vợ chồng này sẽ trúng được những món quà nào đến từ chương trình nha. Nào, đến nào. 1, 2, 3. Như vậy là khán giả xem chương trình Vợ Chồng Son chúng ta sẽ có một cơ hội để trúng thưởng. Đó chính là một phần quà, một voucher mua hàng trị giá 2 triệu đồng đến từ Panthan. Tuy nhiên để nhận được phần quà này chúng ta phải trả lời được câu hỏi của chị Hồng Vân đưa ra. Và câu hỏi đó như sau. Câu 1, cặp vợ chồng thứ hai làm nghề gì? A. Nhân viên văn phòng. B. Nhân viên kinh doanh. C. Giáo viên. Câu thứ hai có bao nhiêu người trả lời giống như bạn? Nào hãy nhanh tay gửi câu trả lời nhanh thật nhanh về cho chương trình Vợ Chồng Son. Nhớ nha, chỉ có một cơ hội để trúng thưởng thôi. Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Ngay sau đây xin mời quý vị nhớ đừng rời màn hình và xem chương trình 1001 chuyện. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22h30 trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng MCV hợp tác sản xuất.